Ole winju multimeter ganei ho te kan tilang lenga ti khon ku nuai me chon hei sir barami hi maxtech MAS 830L ania chuan hei chu volt level continuity test na ka manga chuan alai mi hi HTC DM97 ya hei chu resistance te nan ta diode mode ta tele temperature te na ka manga chi rang ti mana tur tam mai chu hei ka man ber ani tiena set tur chi rang me NCV te test ya tien resistance mode ania hei frequency hei NCV hei temperature hei transistor hei microamp la milliamp te test hei boka chuanin hei unity DT 9205A ni volt le ampere test na ka mang chuan hei sir berami hi analog multimeter ni ka thiam pa ni chuan a dot ami hi ka mang le bo khai chu a clamp chi ni wang hian til a proper ker lo hetia where hetia wa che be hian ampere wel hriat the ni chuan hei poi max tech tho kha ni ka mang ai lo hi chuanin te hi cái này về mấy cái món ngay lo hết không về mấy thì cái multimeter mất saber này 2008 mi đó anh em thì hiện cái là đã về rồi mong mai ngay lo mai là lu về xem mà thì hiện cái mong anh ngồi cho nên approve rồi anh ta thì em trên số mobile là mình đi vào hiện trâu tết company trâu tết test ngay đi vào hiện thì amora siêu thế thì hiện cái đó trên số cái nốt zoom bao cái hiện test all sampal ai trong cái khop này ole cái tí giống cái này mong cháu là chạy tiêu là